Hello 500 anh em, chào mừng anh em quay trở lại với Tín Đồ View. Trên tay mình hôm nay đang là chiếc tai nghe Clips T5 đến từ Mỹ với thiết kế vô cùng độc đáo, thời lượng pin lên tới 24 giờ, chuẩn chống nước IPX4. Hôm nay thì anh em hãy cùng mình tìm hiểu cách sử dụng chiếc tai nghe này ngay sau intro nhé. Về kết nối thì anh em làm theo mình nhá. Lấy hai tai nghe ra, giữ mỗi bên tai nghe 3 giây và bật Bluetooth điện thoại lên. Đó, anh em có thể thấy tai nghe của chúng ta được chia làm hai bên trái và phải. Anh em có thể kết nối tai nào trước thì nó sẽ mặc định tai đó là tai chính nhá. Ở đây mình chọn tai trái. Sau khi đã kết nối với tai trái rồi, nó sẽ có thông báo cho anh em có muốn kết nối với tai phải không. Thì nếu anh em muốn nghe hai tai thì anh em nhấn vào ghép nối. Nếu muốn nghe một tai thì nhấn hủy nhá. Ở đây mình đã kết nối với hai tai nghe. Trong trường hợp anh em nghe cả hai bên tai nghe, nhấn một lần bên phải để play hoặc pause bài và nhấn một lần nữa để play bài. Next bài bằng 2 lần tay phải và lùi bài bằng 2 lần tay trái. Tăng âm lượng bằng cách giữ tai bên phải và tương tự với bên trái nếu muốn giảm âm lượng nha. Nếu em muốn nhận cuộc gọi thì nhấn một lần tay phải và từ chối cuộc gọi thì nhấn 2 lần tay phải giúp mình nhá. Đây mình nhận cuộc gọi. Để kết thúc cuộc gọi anh em nhấn 2 lần tay phải. Anh em muốn gọi trợ lý ảo thì nhấn một lần tay trái. Ngoài ra Clips T5 còn có một điểm đặc biệt là có thể kết nối độc lập một bên tai nghe. Để có thể kết nối độc lập một bên tai nghe thì ban đầu khi anh em mở hộp ra, anh em chỉ bật một bên tai nghe thôi bằng cách nhấn và giữ một bên tai nghe bất kỳ trong vòng 3 giây. Ở đây mình nhấn và giữ tai bên trái. Lấy tai nghe ra và bật Bluetooth. Anh em sẽ chỉ thể hiện tai bên trái thôi. Kết nối. Như vậy là anh em đã kết nối với một bên tai độc lập thành công. Trong khi sử dụng độc lập một bên tai, anh em muốn play hoặc pause nhạc thì nhấn một lần và nhấn thêm một lần nữa để tiếp tục chơi nhạc. Gọi trợ lý ảo bằng cách nhấn và giữ. Anh em muốn nhận cuộc gọi thì nhấn một lần, từ chối cuộc gọi thì nhấn 2 lần. Ở đây mình nhận cuộc gọi. Để kết thúc cuộc gọi này anh em nhấn 2 lần. Tiếp theo là cách Reset Factory. Thì việc đầu tiên anh em cần làm là quên các thiết bị ở trên điện thoại. Sau đó anh em mở đốc sạc ra, giữ cả hai bên 10 giây cho đến khi có đèn nháy xanh đỏ liên tục. Như vậy là tai nghe của anh em đã được Reset Factory thành công. Và anh em có thể Reset Factory chỉ độc lập một bên bằng cách tương tự, chỉ giữ một bên 10 giây thôi. Sau khi Reset Factory, tai nghe của anh em sẽ chuyển về trạng thái tắt nguồn. Và anh em muốn bật nó lên thì nhấn và giữ 3 giây bên nào muốn bật như lần đầu tiên. Trên đây là hướng dẫn sử dụng đầy đủ về tai nghe Clips T5 đang được bán new siêu với giá 1.900.000 tại shop Tín Đồ Tai Nghe. Anh em nào quan tâm và muốn tìm hiểu sản phẩm thì mình sẽ để đường link ở dưới mô tả nhé. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong các số tiếp theo.